Good morning, everyone, and thank you for joining our webinar series this morning about Garden Grove's small business grant programs. My name is Lisa Kim, the Assistant City Manager and Community and Economic Development Director for the City of Garden Grove. And I, along with Hang Harper, board member with VACOC, and with Harper & Harper CPA, will be moderating today's webinar series, providing information about our program. Please note that our webinar is being recorded and will be posted on the city's website later today. And the webinar should wrap up. It'll take about 20 minutes for our presentation material. And if you have any questions, please feel free to use the chat box to pose your questions. I'd like to begin, and I would like to introduce the Honorable Mayor Steve Jones to share some welcome remarks. Thank you, Lisa. Good morning, everyone. Thank you so much for taking time out of your busy days to join us for the webinar. And I hope this will be very productive and fruitful for you. You know, to say that this year has been different or challenging would be an understatement, between just the major disruptions caused by the COVID pandemic and then followed by just a lot of civil unrest right on the cusp of reopening. We've faced a lot of challenges together this year, and particularly for small businesses. So outside of my city role, I'm also a small business entrepreneur in real estate and asset management. So it's hit me as well. I've been out there applying for that PPP and doing all the same things that you guys probably have in the last several months. So I want to give kudos to our Office of Economic Development for really rolling up their sleeves during this time frame and making such an active focus on whatever we can do as a city to provide resources for small businesses and develop programs to help everyone get back on their feet coming out of COVID. So with that, you'll hear today about a number of different things, but primarily First District Supervisor Andrew Doe was able to pass through $15 million through the county to the First District. About 4.6 million of that comes to Garden Grove, and we're able to provide $5,000 grants to a number of qualified businesses as a result of that. Another program covered in this webinar will be our Jobs First program, offering grants of up to $25,000 along with zero interest loans up to $50,000, which is phenomenal. And also covered today will be the District 1 grant program, providing $10,000 grants from the CARES Act, which will be administered by Managed Career Solutions, MCS. So I know you'll be hearing a lot of information today, and of course we're going to be available for a lot of follow-up notes. As I alluded, you know, small business is the backbone of our community. What I fear the most coming out of COVID is that, you know, I'm confident the big businesses, the publicly traded companies, the Walmarts, the Costcos, they'll survive just fine. They'll make it through it. But it's the small businesses that are the heart and soul of our community that we need to make sure we pull together and support each other to make sure we make it through this time frame. So I'd like to thank my Garden Grove City Council colleagues for their strong support of these programs. I'd like to thank our City Manager, Scott Stiles, and our Office of Economic Development, and also the Korean American Chamber of Commerce of Orange County, the Vietnamese Chamber of Commerce, Managed Career Solutions, and also everyone who rolled up their sleeves and put in tireless effort to make these programs possible. So thank you all, and stay well. And let me know whatever I can do to help as well. Thank you, Mayor Jones, for your wonderful remarks. At this time, I will turn over the presentation to Hang Harper, who will assist with our Vietnamese translation of this webinar series. Hang, take it away. Tôi biết là Hằng, tôi rất là hân hạnh được thông dịch lại thông điệp của thị trưởng Garden Grove Steve Jones. Thị trưởng xin chào buổi sáng và chào mừng quý vị đến tham dự buổi hội thảo về những chương trình hỗ trợ tài chính cho doanh nghiệp nhỏ. Ông rất hân hạnh được phục vụ cộng đồng trên cương vị thị trưởng của thành phố Garden Grove, cũng như có cơ hội tiếp cận
để giới thiệu những chương trình hỗ trợ này nhằm giảm bớt những khó khăn tài chính tạo ra bởi cái đại dịch COVID-19 này. Ông biết rõ những khó khăn về để điều khiển một doanh nghiệp, tại vì ông cũng là một người doanh nhân, cho nên trong cái thời gian này chúng ta tất cả doanh nhân nên hợp tay lại để giúp đỡ mọi người để chúng ta có thể trải qua cái đại dịch này. Ông Tuyên để giúp đỡ những doanh nhân xây dựng lại cơ sở từ những cơ sở doanh nghiệp nhỏ, văn phòng của Economic Development của thành phố đang có những các chương trình hỗ trợ tài chính khẩn cấp và dài hạn. Thì trong những cái chương trình mà cái hội thảo ngày hôm nay sẽ có một cái là Micro Business Relief Grant mà chúng ta sẽ khởi thức ngày hôm nay. Cái chương trình này được cái này là through Andrew Doe Business Stimulus Fund, thì thành phố Garden Grove có thể hỗ trợ 5.000 cho những doanh nghiệp hội đủ điều kiện. Sau đó có những cái chương trình khác gọi là Job First, số tiền này có thể hỗ trợ lên tới 25.000, và cộng với song song với đó quý vị có thể mượn tiền lên tới 50.000 không tiền lời. Rồi chúng tôi cũng có thể sẽ nói tới một cái chương trình sẽ có hoạt động từ hôm nay cho tới cuối tháng 7. Cái này là quý vị có thể nhận được 10.000 từ cái chương trình CARES Act, cũng through Supervisor Andrew Doe, District 1. Thì cái chương trình này sẽ được quản lý bởi Managed Career Solution. Thì những doanh nghiệp nhỏ là cuộc sống của thành phố, cho nên muốn giúp đỡ thành phố phục hồi về kinh tế, có nghĩa là phải giúp đỡ những cái doanh nghiệp nhỏ này bình phục được thành công. Ông cảm ơn tất cả những đồng nghiệp ở Garden Grove City Council đã ủng hộ mạnh mẽ cho những chương trình này. Bên cạnh đó là City Manager ông Scott Stiles và văn phòng Economic Development, phòng thương mại hàng Mỹ ở quận Cam, phòng thương mại Việt Mỹ ở quận Cam, and Managed Career Solution, và tất cả những mọi người đã làm việc không ngừng nghỉ để chúng ta có những cái chương trình hỗ trợ cho các doanh nghiệp nhỏ. Và ông cũng một lần nữa chúc quý vị mọi điều tốt đẹp nhất, chúc quý vị bình an và sức khỏe. Quý vị có những câu hỏi và cần thiết gì hơn nữa thì cho ông biết. Ông xin cảm ơn. Okay. Now we can move on to our slide. Grace, could you move on to the, yeah. Oh, yes. Thank you. Once you, to begin your application, you want to go to apply.ggcity.org. And once you hit that link, it'll take you to this page. Okay. And you want to hit the Micro Business Relief Grant on your right-hand side. Okay. So quý vị có thể ghi danh để mà đăng ký ở trên cái website nó gọi là apply.ggcd.org. Khi quý vị đánh vào cái này thì đây là cái website mà quý vị sẽ thấy, rồi quý vị sẽ chọn gọi là cái Micro Business Relief Grant 5,000. Go ahead, Grace. Grace, next. Thank you. Yep. So it will bring you to this page, and this lists all the guidelines, and we just ask that everyone read the guidelines thoroughly to verify that they do qualify for the grant. So, sau khi quý vị nhấn vào cái mũi tên đó thì đây là cái màn hình mà quý vị sẽ thấy. Quý vị nên đọc hết những cái điều kiện để mà quý vị đọc hết những cái điều kiện đó để biết là mình có được qualify hay không và tiến hành cái thủ tục nộp đơn. Go ahead, Grace. Okay. And then once you read through the guidelines, you will click on the See My Application. Okay. Sau khi quý vị đọc xong cái guideline thì quý vị sẽ click vào cái chỗ mà nó đề là See My Application.
And once you click that, it will bring you to the application process. But can I take a step back real quick? Yes. When you click that, it'll have you sign in, and you'll have to create a free account with SurveyMonkey first. Then you'll log in. Ok, so quý vị sẽ phải làm một cái login từ cái nó gọi là Monkey, SurveyMonkey. It's safe, so quý vị có thể bỏ sự email của mình, password, set up một cái account của mình để mà làm để nộp đơn. And once you log in, you'll be brought to this page that has 5 tasks. And the first one we begin with is eligibility. So quý vị sẽ thấy khi mà quý vị vô, sau khi quý vị create cái login, quý vị login vào thì mình sẽ thấy 5 cái cột, 5 cái link để mà mình có thể click vào. Cái link đầu tiên mình sẽ coi đó là những cái yêu cầu để cho cái loan này, cái grant này. Go ahead, Grace. Okay, so when we click eligibility, these are the same guidelines that was at the beginning of the application process. And after you read through them, we just want you to click that you understand that these are the requirements. And then once you do that, you will click mark as complete. Okay. Quý vị sẽ thấy trong cái trang này, quý vị sẽ thấy tất cả những điều kiện mà quý vị có thể qualify cho cái grant này. Sau khi quý vị đọc sơ qua và thấy là mình có hội đủ điều kiện, quý vị sẽ check vô cái mark nó để là I understand, là mình hiểu về những cái điều kiện này, và bấm là mark as complete, và cái nút xanh đó cô nói đó, mark as complete. Go ahead, Grace. Thank you. So once you hit mark as complete, it'll bring you back to the beginning of the application, and the next task would be your business information. So you want to click that, and this is where you put the information of your business, the business name, the type of business, the address, the business employer identification number, it's their tax ID number, the number of years you are in business, the number of employees, and your city business license. Sau khi điền xong cái eligibility thì quý vị sẽ vào cái link là Garden Grove Business Information để điền tên, địa chỉ của doanh nghiệp của mình, type of business, ví dụ như là quý vị là người sole, một người chủ độc nhất, hay là có những công ty, rồi quý vị sẽ điền địa chỉ, điền cái tax ID hay là cái employer identification number đó, số năm mà quý vị đã làm việc, số nhân viên, và cái business license của thành phố Garden Grove của quý vị. Go ahead. Okay, so once you mark as complete, we will move on to task 2, which is owner information. Rồi quý vị cũng sẽ mark as complete, rồi quý vị sẽ tới cái phần doanh nhân, cái information của điền những cái doanh nhân information, những cái thông tin về người chủ. And this is where you put your information. You want to put your name, your number, your address, your email address. And one of the requirements of the grant is that you have to live in Orange County. So this information helps us verify that. And if you have a co-owner, then you would click yes, and then you could put their information here. Okay. Cái này là quý vị điền vào những thông tin cho người chủ, cần tên và địa chỉ, email, rồi một trong những cái điều kiện quý vị được cái grant này là mình phải ở quận Cam. Nếu như mà mình có thêm một người hợp tác nữa thì mình sẽ điền vào, mình sẽ click vào co-owner, và từ đó là mình sẽ điền vào chủ doanh nhân 2, 3 và mark as complete khi mà quý vị làm xong. Go ahead, Grace. Okay, thank you. And then once you mark as complete, we'll move on to your business income information. Sau khi quý vị điền xong phần của doanh nhân, mình sẽ chọn cái
điền vào những cái business income information, những cái thông tin của cái business của mình, của doanh nghiệp của mình. Go ahead. This is where you would compare your months. So we ask that you put in for 3 months, we ask that you put in information from the current year, and then we will compare it to the same months in 2020. And this is where we verify that your business has received a 25 reduction in cash flow. That is one of the requirements that your business has been impacted by COVID-19. So cái này thì mình quý vị có thể chọn 3 tháng năm 2020 và quý vị sẽ đề lại họ sẽ so sánh với lại 3 tháng năm 2019 để chứng minh được là cái COVID-19 này đã ảnh hưởng tới nguồn thu nhập của mình. Go ahead. Okay, so once you have that, you will hit, and then at the bottom here is where you want to explain how your business has been impacted, if you had to have job layoffs, if your business hours had to be reduced, if you couldn't get inventory to your store, or if you had to be shut down completely because you were non-essential. And then we would ask how you would expend the funds, if you were going to use it solely on rent relief or business innovation activities, or both. So dưới cái phần dưới này quý vị cũng nên click vào là cái giải thích làm sao là cái COVID-19 này đã ảnh hưởng như thế nào với cái doanh nghiệp của mình. Ví dụ mình phải đóng cửa, mình phải cho nhân viên nghỉ việc, hay mình không có cái gì cũng mọi nơi đóng cửa thì cái nguồn hàng của mình không vào được, mình không có thu nhập. Rồi nếu mà nhìn mình được cái rent này thì mình sẽ dùng như thế nào, rồi xong mình cũng mình ghi vào một vài dòng giải thích mình sẽ xài cái tiền này vào như thế nào, và sau khi đó là quý vị sẽ mark as complete. Go ahead, Grace. Okay, so when you fill that portion out, it'll bring you to the required documents, and once you click required documents, the first one is a signed certification. Once you submit this application, you will get a certification through DocuSign, and then you would sign it through DocuSign and submit it, and it'll be returned back to the city. So trong cái chương trình này là quý vị mình phải upload lên những cái documentation để mà cho cái application này. Thì quý vị sẽ check vào cái size certification là cái chữ ký của mình á. Thì sau khi mình xong thì mình sẽ có một cái documentation từ DocuSign. Mình sign thì sau khi mình sign rồi thì nó sẽ cái application của mình sẽ được nhận được bởi thành phố Garden Grove. Go ahead, Grace. Okay, so once you put I understand, then on number 2, you would insert your revenue statements for the consecutive 2019 months. And then number 3 is you would submit your 3 consecutive months in 2020. Okay, so quý vị có thể cái câu số 2 và câu số 3 là mình chọn 3 tháng ở 2019 cũng với giống 3 tháng đó 2010 2020 để mà họ so sánh đó. Thì những cái revenue statements là mình chứng minh những cái gì thu nhập của mình của tháng 3 cái tháng mà mình chọn, rồi xong khi đó mình sẽ upload nó lên ha. Okay, and number 4 is where you would upload your tax return, your 2019 tax return. Number 5 is your payroll. Number 6, one of the requirements of the grant is that you have a storefront in Garden Grove, and this is just to verify through your water bill or any type of utility bill. And then number 7 is your W-9 form. Thì cái số 4 đó là cái tax return. Cái số quý vị sẽ number 4 is the tax return, right? Yes. Okay. So cái số 4 là cái tax return của mình, rồi cái số 5 là những cái payroll, những cái payroll report của về nhân viên của mình, những cái tài liệu thông về nhân viên của mình. Rồi cái số 6, một trong những cái điều kiện đó là quý vị phải có mặt bằng
có thuê mặt bằng ở trong thành phố, cho nên cái water bill là cái bill nước của mình sẽ chứng minh là mình có ở trong thành phố. Và W9 form là cái form mà quý vị điền vào để tên, địa chỉ và số tax ID của quý vị. Và cái số 8 là cái receipt của những cái mà quý vị có mua equipment hay là những cái innovation, là những cái mà cải tiến cho những cái quý vị muốn cải tiến và muốn mua những cái equipment cho cái business của mình, thì quý vị sẽ upload cái receipt ở đây, rồi xong rồi quý vị sẽ bấm là mark as complete để mình move on. Go ahead, Grace. Okay, and then for number 8 is if you're gonna use the funds to purchase innovation activity equipment, we ask that you submit your receipts or you submit your proposal first, because one of the requirements is also that the city has to approve the equipment that you buy, and then you would upload the receipts in number 8. Okay. Thì nếu như mà mình có mua equipment cho cái tiệm của mình, thì hay là mình chưa mua mà mình có cái proposal, có cái ý định mua, thì mình sẽ gửi lên cho mình giải thích là mình chuẩn bị mua cái gì, và mình sẽ upload lên để cho thành phố duyệt. Go ahead, Grace. Okay, so once you fill all that out, you would hit mark as complete, and it'll bring you back to the first page. Rồi sau khi quý vị điền xong hết rồi, quý vị sẽ thấy những cái check mark, rồi quý vị sẽ hit submit. Có thể review and then submit. Yep, and then we ask that you review your application, and once you feel comfortable, then you would hit submit. Quý vị nên kiểm tra lại những điều mà mình đang khai, thử coi mình có cần sửa lại cái gì không, và sau đó mình sẽ hit lên, mình sẽ submit. Go ahead. Okay, and once you submit, the city will get an email saying that your application has been submitted. Make sure that once you hit submit that you check your email for that DocuSign certificate. Okay. Sau khi quý vị hit submit thì quý vị check email của mình, make sure là mình có nhận được cái DocuSign, mình sign rồi mình return lại cho mình sign, cho khi đó là city sẽ nhận được cái application của mình. Okay, and we just want to reiterate that this grant has a funding of $600,000, and it'll be on a first come, first served basis. So cái grant này, thành phố Garden Grove mình có tất cả là 600.000, 600,000, right? Yeah. 600.000, mỗi doanh nghiệp có thể xin được 5.000, thì cái này là ai tới trước được trước, ai apply trước thì được trước, cho nên quý vị tranh thủ apply liền. Okay, thank you. Dạ, cảm ơn. Yep. So, chương trình Job First Grant Program này thì quý vị có thể xin được tới 25.000. Thì cái guideline này như thế nào? Có cái điều đầu tiên là quý vị phải có một cái mặt bằng ở thành phố Garden Grove. Thay vì là mình làm ở nhà thì không được, cái này là mình phải có một cái tiệm, một cái văn phòng, rồi mình đã hoạt động trong vòng 1 năm và mình có xin cái business license của thành phố. Mình phải mình phải chứng minh là cái doanh nghiệp của mình bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19. Rồi và cái số 4 là mình apply cái online application, cũng giống như hồi nãy mà Grace go through. Khi mà quý vị lên trên cái apply.ggcd.org thì họ sẽ có những cái phần cho những cái grants, mình click vào những cái nào mà mình apply. Cái chương trình này cũng là first come first serve, là coi như là hễ mà ai tới trước thì được trước, cho nên quý vị nhớ apply. Cái số tiền này quý vị có thể dùng trong vòng để xài 75% cho payroll và 25% cho những thứ khác như là ga, điện, nước, bảo hiểm. Cái chương trình này cũng là, nói chung là cái tiền này là đến từ federal grant,
cho nên là mình không thể nào dùng được. Thế nếu như quý vị mà có xin được PPP hay là idol đó, thì mình không thể nào dùng những cái phân này cho những cái là trả cho một thứ, cho nên mình phải trả cho những cái nào mà những cái phân kia không đủ để trả. Quý vị lưu ý. Go ahead, can I get the next slide please? Rồi cái chương trình job loan, cái đó là cái 25.000 là cái grant, là cái tiền mà mình có thể không phải trả lại. Còn cái job first loan program là cái mình có thể mượn nợ từ cái chương trình này. Thì những cái điều kiện thì cũng tựa giống như là cái 25.000, mình cũng phải có mặt bằng, mình cũng phải hoạt động tối thiểu cho 1 năm và có cái business license với thành phố. Cái này có điều khác là mình phải create, là mình phải tạo ra một việc làm full time equivalent, có nghĩa là không cần phải một nhân viên mà có thể nhiều nhân viên cộng lại 40 tiếng đó. Những cái việc mà low income job và những cái việc mà trả tiền giống như là minimum wage đó, thì cứ hệ mỗi một cái 25.000 thì mình cần phải có một cái full time job đó, cho nên là nếu mà quý vị mượn 50.000 thì quý vị cần phải có 2 full time equivalent jobs. Và quý vị cũng nộp đơn trên online, rồi mình cũng là first come first serve, cho nên quý vị nộp đơn càng sớm càng tốt. Thì cái chương trình này mình có thể dùng được cho sửa sang những cái doanh nghiệp của mình, hay là mình có thể sử dụng cho những tiền ga điện nước chẳng hạn. Go ahead. Và cái chương trình của ngày hôm nay ở quận Cam của mình ở District 1 là cái chương trình 10.000 through Supervisor Andrew Đỗ. Thì cái này sẽ được quản lý bởi cái công ty gọi là Managed Career Solution. Quý vị có thể apply ở district1grantprogram.com. Thì cái chương trình guideline này mình cũng là không có, doanh nghiệp của mình có thể có lên tới 10 full time equivalent employees. Giống như là Hằng nói hồi nãy, có thể làm hơn 10 nhân viên, nhưng mà nhân viên đó là part time, mình cộng lại 40 tiếng hoặc là full time đó. Rồi mình cũng phải chứng minh là cái doanh nghiệp của mình đã bị ảnh hưởng bởi cái Covid này. Rồi từ ngày cái đơn này họ sẽ mình phải nhận vô cái online, và họ sẽ bắt đầu nhận từ hôm nay cho tới ngày 31 tháng 7 2020. Và cái grant sẽ được selected by computer generated way, thì cũng giống như là họ sẽ bốc thăm ra, bốc thăm mà dựa trên computer. Thì những cái phân này quý vị có thể dùng để trả tiền thuê mặt bằng, tiền ga điện nước, bảo hiểm, những cái việc cần thiết để mà run cái business của mình. Can I get the next slide please? Có một cái chương trình nữa là cho những nhà hàng, những nơi ăn uống của mình. Thì hiện tại bây giờ thành phố Garden Grove họ sẽ cho mình cái chỗ outdoor dining, là mình ăn ở ngoài tạm thời, cạnh với lại cái sidewalk, cái đường đi, hay là những cái chỗ parking. Khi mà có những cái mà mình nên điền một cái gọi là temporary outdoor dining application, được giống như là được sự đồng ý của người chủ phố. Thì quý vị cũng có một cái site plan, là detail là mình sử dụng cái phần ăn uống ở ngoài này như thế nào, và cái cách hoạt động ra sao, những cái nơi nào mà quý vị cần, giống như là mình ở trong một cái phạm vi của mình, cái parking của mình chẳng hạn, là cái property mình mướn, hay là mình có
thì mình không cần cái encroachment permit, nhưng mà nếu như mà cái tiệm của mình sát bên với lại cái walkway của công cộng thì mình cũng cần cái nó gọi là cái encroachment permit. Thì những cái permit này nó sẽ có hiệu nghiệm trong 60 ngày hay là tới khi nào mà những cái điều kiện mà mình relief này nó expire. Cái tiền lệ phí là 150 đồng cho cái temporary outdoor dining, và cái encroachment permit nếu như mà mình cần phải lấn qua cái walkway của CD nó là 100 đồng. Go ahead, I'm good. Thanh, can you take it away? So thế mà cần ai nói tiếng Việt giúp cái application ấy thì gọi cho Thanh ở California International Bank, rồi vô xài máy với lại nhờ băng giúp coi giấy tờ luôn. Vâng, thì quý vị nào có nhu cầu mà mình thì ở nhà mình không có computer hay là cần giúp đỡ nhiều hơn thì quý vị có thể tới California International Bank liên lạc với ông Thanh Phạm là người điều hành ở đó, họ sẽ giúp đỡ quý vị. Take it away. Thank you, Heng. This is Lisa Kim again for your presentation, and assistance from VACOC for all your support with sharing our information webinar. If any participants have any questions, please feel free to provide your questions on the chat box or email VACOC or Mr. Fan, or email our office and we'll be able to assist you. Again, the programs are live with the exception of District 1, it goes live today at noon. Dạ, cảm ơn quý vị đã tham dự buổi hội thảo của chúng tôi hôm nay. Nếu quý vị có thắc mắc gì, quý vị sẽ xin liên lạc với thành phố Garden Grove hay là ông Thanh Phạm để mà được hướng dẫn thêm. Và cái chương trình theo quý vị có thể nộp đơn cho những cái micro grant, những cái 5.000, cái 25.000 và 50.000 ở cái site của Garden Grove, và cái 10.000 là ở District 1 của Supervisor Andrew Doe. Great. Again, we want to thank all of our partners, including MCS, the Korean American Chamber of Commerce, and the Vietnamese American Chamber of Commerce of Orange County. So thank you everyone and have a wonderful day. Thank you. Chúng tôi cũng muốn cảm ơn thành phố Garden Grove, MCS, phòng thương mại Đại Hàn Mỹ ở quận Cam, phòng thương mại Việt Mỹ ở quận Cam. Chúc các quý vị một ngày vui vẻ và good luck.